tạo pin từ dung dịch muối. Dụng cụ bao gồm 4 ly nước muối, 4 thanh đồng, 4 thanh nhôm, một bóng led, dây dẫn. Tiến hành thí nghiệm, cho nước vào 4 ly, sau đó cho muối vào 4 ly đó, rồi khuấy cho tan hết muối. Chúng ta đã tạo ra 4 cục pin từ 4 ly nước muối. Mắc nối tiếp 4 ly nước muối lại để tạo ra nguồn lớn hơn. Thanh đồng đóng vai trò điện cực dương, còn thanh nhôm thì đóng vai trò điện cực âm. Hai điện cực này tạo ra một phản ứng điện hóa dẫn đến hình thành một hiệu điện thế. Sau đó gắn đèn led vào, ta thấy đèn sáng, chứng tỏ 4 ly nước muối đã tạo ra sức điện động đủ lớn để thắp sáng bóng đèn. Dung dịch nước chanh. Tạo pin từ dung dịch nước chanh muối.